Chào mừng bạn đã đến với kênh tin tức tổng hợp. Sau đây là sự nghiệp ca hát của nam ca sĩ hải ngoại Quang Lê. Ca sĩ Quang Lê, tên thật là Lê Hữu Nghị, sinh năm 1979, tại Huế, có cha là một sĩ quan Việt Nam Cộng Hòa, trong gia đình gồm 6 anh em và một người chị nuôi. Trong gia đình Quang Lê, không có ai làm về nghệ thuật, chỉ có mẹ của anh, tuy không phải là ca sĩ nhưng hát rất hay và say mê hát, nên Quang Lê chịu ảnh hưởng từ mẹ, thường nghe nhạc xưa qua băng cassette từ nhỏ. Vào năm 7 tuổi, Quang Lê cùng gia đình vào Sài Gòn để chờ lịch phỏng vấn xuất ngoại. Trong thời gian chờ đợi, cả gia đình anh ở trong khu Đầm Sen. Một lần, trong đó tổ chức cuộc thi hát, Quang Lê không đủ tuổi dự thi nhưng vẫn muốn xin thi. Ban đầu, anh bị từ chối vì còn quá nhỏ, nhưng sau đó nhờ có người đứng ra xin, nên anh được tham gia và chiếm luôn giải nhì của cuộc thi. Một thời gian sau đó, cả gia đình Quang Lê được sang định cư tại bang Missouri, Mỹ, vào dịp Tết năm 1990, ngày 30 tháng Chạp. Tuy nhiên, được một thời gian ngắn, vì thời tiết ở Missouri khá khắc nghiệt, nên cả gia đình Quang Lê đã chuyển đến sống ở Los Angeles, California. Say mê ca hát và có năng khiếu từ nhỏ, nên Quang Lê được đi hát ở các chùa ở quê nhà, ngay từ khi mới được 5 tuổi. Khi chuyển sinh định cư ở California, Quang Lê được cha mẹ cho theo học nhạc từ năm lớp 9 đến năm thứ 2 của đại học. Sau đó, Quang Lê tìm kiếm cơ hội đầu tiên cho sự nghiệp, bằng cách đến phòng thu để thu một số bài hát yêu thích, rồi gửi đi các trung tâm băng đĩa hải ngoại, tuy nhiên, hầu hết là đều không nhận được hồi âm. Thời gian sau đó, cơ hội đến với chàng trai trẻ Lê Hữu Nghị, nhờ sự đề nghị của nghệ sĩ Ngọc Phu, anh tham gia cuộc thi tìm kiếm giọng ca vàng có tên là Gold Singer của Ngọc Phu, tổ chức và xuất sắc đoạt giải. Nhờ đó, Quang Lê được Trung tâm Ca dao mời ký hợp đồng 2 năm, nhưng thời gian này, tên tuổi của anh vẫn không được nhiều sự chú ý, tuy nhiên, cũng nhờ bệ phóng tại Trung tâm Ca dao, mà Quang Lê chính thức bước vào con đường ca hát chuyên nghiệp, và những CD phát hành tại trung tâm này, đã được ông Tô Văn Lai, giám đốc trung tâm nghe được và mời anh về cộng tác với Thúy Nga, sau khi đã hết hợp đồng với Ca dao. Năm 2002, trên sân khấu Paris by Night 66, một chàng thư sinh trắng trẻo, có giọng ca thật ngọt ngào, và giàu tình cảm trong ca khúc Thư Xuân trên rừng cao, đã gây ấn tượng mạnh mẽ với khán giả có mặt, sau đó gây tiếng vang trong cộng đồng người Việt trên toàn thế giới, khi DVD được phát hành. Lần thứ 2 Quang Lê xuất hiện trên Paris by Night là hát song ca với Tường Nguyên, liên khúc nhạc Duy Khánh, và đến lần thứ 3 với ca khúc Sương Trắng miền quê ngoại, năm 2003, trên Paris by Night 69, đã thực sự đưa tên tuổi Quang Lê thành ngôi sao hạng A, được săn đón tại thị trường nhạc hải ngoại. Mặc dù ca khúc này trước đây từng được ca sĩ Duy Khánh thể hiện rất thành công, và biết bao thế hệ ca sĩ đã trình bày lại, nhưng theo như lời MC Nguyễn Ngọc Ngạn nói, ở Paris by Night 69, Quang Lê đã làm sống lại ca khúc này. Kể từ đó, Quang Lê luôn là ca sĩ chủ lực của Trung tâm Thúy Nga, chuyên hát những bài nhạc vàng và nhạc quê hương, và nhận được sự tán thưởng nồng nhiệt của khán giả. Sau khi nổi tiếng đình đám với Sương Trắng miền quê ngoại, của nhạc sĩ Đinh Miên Vũ, vài năm sau đó, trong một lần ca sĩ Quang Lê tình cờ gặp nhạc sĩ Đinh Miên Vũ, khi lưu diễn ở miền Nam California, anh đã được nhạc sĩ trao cho sáng tác mới nhất của mình sau 37 năm, kể từ ca khúc Sương Trắng miền quê ngoại, đó là ca khúc Hai quê. Năm 2007, Quang Lê đã thể hiện lần đầu tiên trên Paris by Night 89, tại Hàn Quốc. Ngoài ra, Quang Lê cũng là người được nhạc sĩ Nhật Ngân trao bài hát Xuân này con về mẹ ở đâu, vốn được sáng tác dành cho cố ca sĩ nhạc sĩ Duy Khánh. Tuy nhiên, khi Quang Lê hát bài này lần đầu trong Paris by Night 76, năm 2004, thì danh ca Duy Khánh đã qua đời được 1 năm. Tại Trung tâm Thúy Nga, Quang Lê đã song ca với rất nhiều nữ ca sĩ xinh đẹp như Ngọc Hạ, Hà Phương, Hương Thủy, Như Quỳnh, nhưng được yêu thích nhất vẫn là khi hát chung với người tình âm nhạc, Mai Thiên Vân. Hai người đã trở thành một cặp song ca rất ăn ý với nhau, kể từ ca khúc Nước non ngàn dặm ra đi, trong Paris by Night 90, và Gõ cửa trái tim, trong Paris by Night 92. Cả hai đã ra mắt những CD hát song ca với nhau, vì hợp tác với nhau quá ăn ý, nên đã có nhiều tin đồn rằng Quang Lê
và Mai Thiên Vân là vợ chồng. Tuy nhiên, đó chỉ là tin đồn thất thiệt, vì đến năm 2016, Mai Thiên Vân đã lên xe hoa cùng với Cao Xuân Kiệt, con của cố nghệ sĩ Thanh Lan, chủ trung tâm Thanh Lan. Từ năm 2010 đến nay, Quang Lê thường xuyên tổ chức các hoạt động biểu diễn tại Việt Nam, cũng như các hoạt động khác, đáng chú ý nhất là làm giám khảo trong nhiều game show âm nhạc. Anh cũng thành lập công ty giải trí Quang Lê, để tổ chức biểu diễn, đào tạo và quản lý ca sĩ tại Việt Nam. Về tuổi của Quang Lê, có nhiều trang mạng trong đó có cả trang Wiki từng ghi, là anh sinh năm 1981. Tuy nhiên, Quang Lê đã lên báo đính chính rằng, anh sinh năm 1979, và sự cố trang Wiki ghi nhầm năm sinh của anh, đã mang lại một chút rắc rối khi đi lưu diễn. Quang Lê kể lại rằng, anh từng bị hải quan của nước New Zealand thắc mắc khi xin visa lưu diễn ở đất nước xinh đẹp này. Khi đến New Zealand, Quang Lê bị hải quan hỏi một số câu hỏi để làm thủ tục nhập cảnh. Quang Lê khai, là một ca sĩ Việt Nam đến New Zealand để đi hát ở chùa, nhưng hải quan không tin. Quang Lê gợi ý cho hải quan về việc tìm kiếm tên anh trên mạng thì thấy đúng, Quang Lê là ca sĩ thật. Tuy nhiên, trên trang Wiki lại ghi Quang Lê sinh năm 1981, nên lại bị hải quan vặn vẹo thêm. Đây là một rắc rối nhỏ, nhưng cũng chính vì thế mà Quang Lê quyết định công khai tuổi thật của mình. Về đời tư của ca sĩ Quang Lê, anh đã trải qua nhiều mối tình với những hot girl rất xinh đẹp, và cũng đã từng kết hôn rất sớm khi mới 21 tuổi. Quang Lê nói, tôi lập gia đình vào năm còn rất trẻ, tuổi đó chưa chín chắn. Mới 21 tuổi, mà lập gia đình thì quá sớm. Thời điểm đó, tôi đang ấp ủ đam mê làm ca sĩ, và chỉ muốn đem tiếng hát đến với nhiều người. Lúc sang hải ngoại, tôi biết cơ hội đang đến, và đành hy sinh hạnh phúc riêng để theo đuổi đam mê. Cuộc hôn nhân đầu tiên của tôi, kéo dài hơn 1 năm, rồi đường ai nấy đi. Sau khi chia tay, vợ cũ của tôi đã tái giá, có chồng mới, và thêm 4 đứa con. Hiện tại, tôi và gia đình vợ cũ vẫn giữ liên lạc. Mà cô ấy đang có một mái ấm hạnh phúc, nên tôi không muốn công khai tên, để tránh làm rối loạn cuộc sống của người ta. Chương trình tới đây là hết. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình. Hẹn gặp lại video kế tiếp. Hãy bấm đăng ký, bấm vào cái chuông, để cập nhật thông tin mới nhất. Bye bye.